Trung Quốc tiếp liệu trên không gần Đài Loan, tuyên bố khiến phe ly khai hết đường ẩn náu. Chuyên gia Trung Quốc không khoan nhượng với virus đã giúp 3 triệu người thoát chết. Omicron lây đến hơn chục quốc gia, WHO nói gì? Siêu biến chủng thêm dầu vào lửa cho khủng hoảng đại dịch châu Âu. WHO tránh chữ C khi đặt tên biến chủng mới, nghị sĩ Mỹ nói do sợ Trung Quốc. Tù nhân Triều Tiên khét tiếng nhất Trung Quốc đã bị bắt sau hơn 40 ngày vượt ngục. Mỹ cử 2 đoàn xe quân sự hơn 100 chiếc tới Syria. Khám phá bí ẩn kỳ này, khoa học ngỡ ngàng khi gấu trúc gặm xương linh ngưu. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FPNC. Theo tờ báo Hoàn Cầu, trong một cuộc tập trận khổng lồ gần Đài Loan hôm Chủ nhật 28 tháng 11, vận tải cơ Y-20 đã lần đầu tiên tiếp dầu trên không nhằm chứng minh sự ưu việt của không quân Trung Quốc. Nước này hôm Chủ nhật đã điều tới 27 chiến cơ áp sát Đài Loan, trùng thời điểm phái đoàn Quốc hội Litva đến thăm Đài Bắc và phái đoàn Quốc hội Mỹ cũng vừa rời đi hôm thứ Sáu. Trong số 27 chiến cơ áp sát Đài Loan mới đây, có 2 máy bay cảnh báo sớm KG-500, 2 máy bay tác chiến điện tử Y-9, 5 chiếc oanh tạc cơ H-6, 1 chiếc máy bay tiếp liệu Y-20, 6 tiêm kích J-10, 4 tiêm kích J-11 và 8 tiêm kích J-16. Tất cả đều đi vào góc Tây Nam, vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Màn thị uy sức mạnh mới đây cũng đã chứng kiến lần đầu tiên máy bay tiếp liệu Y-20 bay gần Đài Loan, rất có thể để bổ sung nhiên liệu cho 2 tiêm kích J-16. Tang Changhong, trưởng nhóm thiết kế nguyên mẫu vận tải cơ cỡ lớn Y-20 trong triển lãm Airshow China năm nay đã nói rằng Y-20 có thể được tinh chỉnh cho nhiều nhiệm vụ khác nhau, bao gồm tiếp nhiên liệu trên không. Nó không chỉ chở khí tài mà còn có thể dự trữ nhiên liệu. Theo thời báo Hoàn Cầu, các tàu bay chở dầu là một trong những năng lực quan trọng nhất trong chiến tranh hiện đại. Nó giúp cho các chiến đấu cơ khác có thể vận hành lâu dài hơn, không cần phải quay về căn cứ để bơm nhiên liệu, tốn thời gian di chuyển và hạ cánh cất cánh. Trung Quốc đang tăng cường tập trận không quân xung quanh phía đông Đài Loan. Những chiếc J-20 vốn có thời gian hoạt động ngắn hơn, giờ cũng có thể vần vũ lâu hơn trên bầu trời nhờ được tiếp nhiên liệu. Vì vậy, hy vọng có thể đẩy lùi đòn phản công của Đài Loan và cả của Nhật, Mỹ trong kịch bản xung đột vũ trang bùng nổ. Theo Hoàn Cầu khoe mẽ, không quân PLA giờ đây là lực lượng chiến lược khiến cho phe ly khai Đài Loan không còn chỗ nào để ẩn nấp, cho dù là ở khu vực phía đông hay dãy núi trung tâm, họ đã không còn chỗ dùng thân. Theo Hoàn Cầu thời báo thể hiện quan điểm đầy khiêu khích. Mặt khác, Y-20 của Trung Quốc cũng có thể được dùng để thực hiện những cuộc diễn tập gây ra căng thẳng trên Biển Đông. Trong lúc thực hiện đường lối đối ngoại quyết liệt, Trung Quốc cũng phải đối mặt với nhiều bài toán khó trong nước, bao gồm hiểm họa đại dịch Covid-19 đối với kinh tế và y tế. Chiến lược dập dịch Zero Covid không khoan nhượng của Bắc Kinh đã gây ra khủng hoảng tinh thần đối với nhiều người dân. Một số chuyên gia cũng cho nó là lợi bất cập hại, khiến cho kinh tế bị trì trệ. Tuy nhiên, chính quyền ở Bắc Kinh không từ bỏ chiến lược của mình. Hôm Chủ nhật, Wu Zhongyu, trưởng nhóm dịch tễ CDC Trung Quốc tuyên bố chính sách Zero Covid đã ngăn cản ít nhất 200 triệu ca nhiễm và 3 triệu người tử vong. Ông Wu nói, chiến lược không khoan nhượng với virus là viên đạn thần kỳ để kiểm soát dịch ở Trung Quốc. Theo chuyên gia, dựa trên tỷ lệ lây nhiễm trung bình toàn cầu, nếu không có Zero Covid, Trung Quốc đã ghi nhận tới gần 48 triệu ca nhiễm và 950.000 ca tử vong. Còn nếu Trung Quốc chống dịch kiểu Mỹ và Anh, có lẽ đã ghi nhận hơn 200 triệu ca nhiễm và 3 triệu ca tử vong. Vì vậy, chiến lược của Trung Quốc đã thành công mỹ mãn. Ông Wu nói, Zero Covid và siết chặt hạn chế nhập cảnh đã và đang sẽ là trọng tâm chống dịch của Trung Quốc, kể cả mùa đông và mùa xuân sắp tới. Theo Hoàn Cầu thời báo, Mỹ hiện yêu cầu người nhập cảnh phải có chứng nhận tiêm chủng đầy đủ và phiếu xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ. Các nước châu Âu cũng đã quy định tương tự. Tuy nhiên, chuyên gia Wu nói, Trung Quốc không thể làm theo như vậy. Đối với Mỹ và phần lớn châu Âu, ca nhiễm cộng đồng đã vượt xa ca nhập cảnh. Vì vậy, họ mở cửa cũng không ảnh hưởng đến tình hình dịch bệnh. Còn ở Trung Quốc, từ lâu đã không có chuỗi lây nhiễm lớn ở trong nước. Vì vậy, nếu mở cửa như Mỹ và châu Âu, thành quả chống dịch trong 2 năm qua sẽ trở nên vô dụng. Biến chủng mới Omicron đang tiếp tục lây lan nhiều nơi trên toàn cầu,
Các ca nhiễm mới ghi nhận ở Hà Lan, Đan Mạch, Úc, trong khi hàng loạt quốc gia siết chặt nhập cảnh hoặc thậm chí đóng cửa biên giới. WHO nói, chưa rõ Omicron được phát hiện lần đầu tiên ở miền Nam châu Phi có dễ dàng lây lan hay gây bệnh nặng hơn các biến thể trước đó hay không. WHO cho hay, dữ liệu ban đầu cho thấy số ca nhập viện vì COVID-19 đang tăng lên ở Nam Phi. Tuy nhiên, đây là do số người nhiễm virus nói chung đã tăng mạnh, thay vì do một nguồn lây nhiễm đặc biệt nào. WHO cho biết cần nhiều ngày, thậm chí nhiều tuần để đánh giá mức độ nghiêm trọng của chủng Omicron. Trong khi đó, sự trỗi dậy của Omicron đã khiến cho các nước áp dụng hạn chế di chuyển, các thị trường tài chính bán tháo vì lo ngại biến chủng mới sẽ kháng được vaccine và đập tan nỗ lực phục hồi kinh tế toàn cầu sau 2 năm chìm trong dịch bệnh. WHO cho biết đang làm việc với các chuyên gia về tác dụng của vaccine và các biện pháp chống COVID-19 khác đối với chủng mới Omicron. Omicron từ cuối tuần trước được WHO xếp vào danh sách biến chủng đáng lo ngại vì có nguy cơ lây nhiễm nhanh hơn. Hiện siêu biến thể này đã lây lan ở Úc, Bỉ, Botswana, Anh, Đan Mạch, Đức, Hồng Kông, Israel, Hà Lan, Pháp, Canada và Nam Phi. Nhiều nước ban hành biện pháp mới hạn chế nhập cảnh từ miền Nam châu Phi, thị trường tài chính ảm đạm vào hôm thứ Sáu và giá dầu lao dốc. Anh Quốc đã triệu tập cuộc họp khẩn cấp giữa các bộ trưởng y tế nhóm G7 vào hôm nay 29 tháng 11 để thảo luận cách ứng phó chủng mới. Giới chức Hà Lan cho biết 13 ca nhiễm Omicron đã được ghi nhận trong số hành khách trên 2 chuyến bay đáp xuống Amsterdam từ Nam Phi vào hôm thứ Sáu. Nhưng đây có lẽ chỉ là phần nổi của tảng băng, trích lời Bộ trưởng Y tế Hà Lan Hugo de Jonge nói với phóng viên, thể hiện lo ngại biến chủng mới đã len lỏi mà chưa bị phát hiện. Cảnh sát vũ trang Hà Lan cho biết họ đã bắt giữ cặp vợ chồng trốn khỏi khách sạn cách ly sau khi dương tính và có ý định rời bỏ đất nước. Siêu biến chủng trỗi dậy khi nhiều nước châu Âu lao đao vì dịch bệnh. Một số quốc gia đã tái ban hành hạn chế tụ tập đông người. Tiến sĩ bác sĩ Angelique Coetzee, kiêm chủ tịch Hiệp hội Y khoa Nam Phi và cũng là một trong số những người đầu tiên nghi ngờ về sự xuất hiện của biến thể Omicron, đã nói với Reuters vào cuối tuần qua rằng các triệu chứng do biến thể này gây nên cho đến nay rất nhẹ và có thể tự điều trị tại nhà. Bác sĩ Coetzee thuật lại vào ngày 18 tháng 11, bà nhận thấy 7 bệnh nhân tại phòng khám của mình có các triệu chứng khác với biến thể Delta đang hoành hành hiện nay. Mặc dù các triệu chứng này đều trong tình trạng rất nhẹ và có thể hướng dẫn bệnh nhân tự chữa trị. Đặc biệt, theo chuyên gia ở Nam Phi, không giống như Delta, cho đến nay các bệnh nhân không báo cáo bị mất khứu giác hoặc vị giác và không có sự sụt giảm nghiêm trọng về nồng độ oxy với biến thể mới. Chuyên gia dịch tễ hàng đầu nước Mỹ Anthony Fauci cảnh báo Mỹ có thể đón làn sóng dịch thứ 5, nguyên nhân vì ca nhiễm tăng cực mạnh và tốc độ tiêm phòng chững lại. Ông Fauci cũng cảnh báo biến chủng mới Omicron dường như có khả năng lây nhiễm nhanh. Khi cố vấn cho chính quyền Tổng thống Joe Biden, ông Fauci cho biết, chúng ta cần thêm khoảng 2 tuần nữa để hiểu hơn biến chủng mới, bao gồm khả năng lây lan, mức độ bệnh nặng, dù vậy vaccine vẫn có hiệu quả. Trước đó, ông Fauci bày tỏ lo ngại khi biến chủng Omicron có ít nhất 32 đột biến, nghĩa là vaccine có lẽ phải làm việc vất vả hơn để tạo ra miễn dịch cho cơ thể. Theo ông Fauci, số đột biến quá cao của Omicron dẫn tới suy luận nó có thể truyền nhiễm nhanh hơn và chọc thủng hệ miễn dịch sinh ra tự nhiên hoặc nhờ tiêm vaccine. Điều đó không nhất thiết xảy ra, nhưng chúng ta nên đề phòng, chuyên gia nói. CDC hiện chưa ghi nhận ca mắc Omicron ở Mỹ, nhưng ông Fauci cho rằng đó chỉ là chuyện sớm muộn. Ông Fauci kêu gọi mọi người tiêm liều thứ 3 nếu đủ điều kiện. Yếu tố chính trị đã khiến Mỹ nhiều lần tụt hậu về tốc độ tiêm chủng so với các nước phát triển khác. Hiện hơn 70% người Mỹ đã tiêm 2 liều, cao hơn 16% so với tuần trước. Đến Chủ nhật 28 tháng 11, Mỹ hiện có 48,2 triệu ca nhiễm và hơn 776.000 ca tử vong. Từ hôm nay, Mỹ hạn chế nhập cảnh đối với hành khách từ phía Nam châu Phi. Khi biến chủng mới xuất hiện, WHO đã bỏ qua 2 chữ cái Hy Lạp là Nu và Si để dùng chữ Omicron. Nhưng tại sao? Có phải vì sợ nhạy cảm trùng với tên cách viết phiên âm của Chủ tịch Trung Quốc là Xi Jinping? Biến thể Emu được đặt tên theo chữ cái thứ 12 trong bảng chữ cái Hy Lạp, chữ cái thứ 13 là Nu và chữ cái thứ 14 là Si đã không được lựa chọn. Về việc này, WHO nói với hãng thông tấn AP hôm thứ Bảy rằng chữ Nu phát âm giống như chữ New và nghĩa là mới trong tiếng Anh, còn chữ Si không được dùng vì đây cũng là một họ phổ biến. WHO khẳng định đã đặt tên các biến chủng và các loại bệnh sao cho tránh xúc phạm văn hóa, xã hội, quốc gia, khu vực, nghề nghiệp và sắc tộc. Việc đặt tên theo virus đã gây ra tranh cãi từ lâu với cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump và các đồng minh dùng chữ virus Trung Quốc hay virus Vũ Hán, bất chấp Bắc Kinh phản đối việc gọi tên như vậy là kỳ thị quốc gia
và kích động làn sóng bài trừ người gốc Á. Đối với cái tên Omicron của biến chủng mới, ông Donald Trump Jr., con trai cựu tổng thống, vào hôm thứ Bảy viết trên Twitter, theo tôi nghĩ thì tên gốc phải là biến chủng C mới đúng. Thượng nghị sĩ Ted Cruz, đảng Cộng hòa cho rằng WHO đặt tên chủng mới Omicron vì khiếp sợ Trung Quốc. Ở Trung Quốc, phiên âm C với nhiều thanh điệu khác nhau tương ứng với nhiều hán tự khác nhau là các họ khác nhau của người Trung Hoa. Theo dữ liệu của Bộ An ninh Công cộng vào tháng 2, họ C trong tên Chủ tịch Tập Cận Bình là họ phổ biến thứ 296 ở đất nước tỷ dân. Vào cuối tuần qua, khách sạn Cairns, Queensland, Úc đã dùng làm nơi cách ly đã bị phóng hỏa bởi một phụ nữ 31 tuổi. Theo tường thuật của phía cảnh sát, người phụ nữ này cách ly cùng 2 con nhỏ của mình trong khách sạn và đã xảy ra một số bất mãn. Sau đó, người mẹ 31 tuổi được cho là đã gây ra vụ hỏa hoạn trong phòng của mình, lúc 2 đứa con của cô vẫn còn ở bên trong. Rất may là không có ai bị thương trong vụ cháy, nhưng hơn 100 người cần được sơ tán. Đoạn video do Reuters thu được cho thấy khói đen bốc lên từ một phòng khách sạn trên tầng thượng khi thang cứu hỏa nỗ lực tiếp cận để dập lửa. Sở cảnh sát ở Queensland thông tin thêm hiện tại 2 đứa con của người phụ nữ đang được cảnh sát chăm sóc, còn người phụ nữ đang đối mặt với những phiên xét xử buộc tội. Cảnh sát Trung Quốc vừa bắt giữ một phạm nhân Triều Tiên vượt ngục hồi tháng 10. Tù nhân này đã trốn chạy hơn 40 ngày trước khi bị bắt vào lúc 10 giờ sáng Chủ nhật 28 tháng 11. Chính quyền ở Đông Bắc Trung Quốc đã treo thưởng 23.000 để bắt lại phạm nhân và một cuộc truy lùng đã gây xôn xao mạng xã hội. Cuối cùng, phạm nhân 39 tuổi tên Zhu Xiangjiang bị cảnh sát tóm gọn sau khi đào tẩu khỏi Triều Tiên. Ông ta vượt ngục ở thành phố Cát Lâm vào ngày 18 tháng 10. Zhu bị khép tội nhập cảnh trái phép vào Trung Quốc, tội ăn cắp và trộm cướp, dự kiến sẽ mãn hạn tù và trao trả cho Triều Tiên vào năm 2023. Nhiều ý kiến của cư dân mạng cho rằng ông ta vượt ngục để không bị hồi hương. Zhu vượt sông từ Triều Tiên đến Trung Quốc năm 2013, sau đó ông ta cướp tài sản nhiều gia đình, lấy tiền, điện thoại và quần áo. Ông ta cũng đâm một phụ nữ lớn tuổi vì bị phát giác có hành vi phạm tội. Nhóm giám sát nhân quyền vào tháng 7 đưa ra báo cáo có ít nhất 1.100 người Triều Tiên bị giam giữ ở Trung Quốc. Bắc Kinh vốn là đồng minh chủ chốt và là bạn hàng tốt với Bình Nhưỡng. Theo tổ chức nhân quyền, sau khi được thả, cựu phạm nhân Triều Tiên sẽ bị gửi về nước, chịu nhục hình và các hành động xâm phạm nhân quyền khác. Trong một diễn biến đáng chú ý khác, hãng thông tấn Sana đưa tin quân đội Mỹ đã gửi hơn 100 phương tiện từ lãnh thổ Iraq theo 2 hướng về tỉnh Hasaka. Các đoàn xe được cho là bao gồm 100 xe tải chở container với hàng hóa không rõ nguồn gốc, được dự đoán là vật liệu hậu cần. Đoàn xe đầu tiên được báo cáo bao gồm khoảng 60 xe, trong khi đoàn thứ hai có khoảng 40 chiếc. Các nguồn tin của Sana cho biết họ đã vượt qua lãnh thổ Syria từ Iraq bằng con đường Al-Walid. Cả đoàn xe di chuyển dưới sự bảo vệ của một số xe bọc thép. Các lực lượng Mỹ và đồng minh đã tiến hành đóng quân tại Syria từ năm 2014 với lý do chống lại nhóm cực đoan Tafriqi và Daesh. Bản thân Syria và các nước như Iran, Nga đã nhiều lần phản đối việc quân Mỹ tiếp tục ở lại Syria, gọi đó là hành động bất hợp pháp. Ngược lại, Washington tuyên bố rằng các lực lượng của họ đã ở lại để ngăn chặn các nguồn dầu mỏ địa phương cuối cùng rơi vào tay những kẻ cực đoan. Tuy nhiên, chính phủ Syria khẳng định, trên thực tế, lực lượng Mỹ đang tham gia vào việc đánh cắp tài nguyên dầu mỏ của quốc gia này. Trong lúc đó, về mối quan hệ Nga-Mỹ, Điện Kremlin hôm Chủ nhật 28 tháng 11 cho biết họ hy vọng Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ có một cuộc nói chuyện trực tiếp qua video trước khi kết thúc năm 2021. Hãng thông tấn RIA của Nga dẫn lời người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov rằng chúng tôi hy vọng cuộc gọi sẽ diễn ra trước cuối năm nay, không có ngày chính xác. Đây có thể là một cuộc họp trực tuyến qua video. Bình luận của ông Peskov đưa ra trong bối cảnh căng thẳng đang dâng cao xoay quanh việc các nước phương Tây chỉ trích Nga có các hoạt động chuyển quân bất thường gần Ukraine. Hôm thứ Sáu tuần trước 26 tháng 11, ông Biden cho biết ông sẽ nói chuyện trong mọi khả năng với ông Putin và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro hôm Chủ nhật 28 tháng 11 cáo buộc nhiệm vụ giám sát bầu cử của phái đoàn Liên minh châu Âu EU là hành vi gián điệp. Ông Maduro nói quan sát viên EU đã vấy bẩn cuộc bầu cử khu vực với những cáo buộc sơ bộ. Trước đó, nhóm quan sát viên EU ngày 23 tháng 11 cho rằng vòng bầu cử địa phương và khu vực có sự cải thiện so với vòng bầu cử trước, nhưng vẫn gây lo ngại về lệnh cấm tùy tiện đối với các ứng cử viên
sự chậm trễ trong việc mở các trung tâm bỏ phiếu và sử dụng rộng rãi các nguồn lực của nhà nước trong chiến dịch tranh cử. Đợt bầu cử cuối tuần qua là lần đầu tiên trong 15 năm qua, EU gửi quan sát viên đến Venezuela. Nhóm này gồm 1.000 người, theo dõi 22 trong 23 cuộc bỏ phiếu và báo cáo đầy đủ sẽ có trong vòng 2 tháng. Trong một chuyến thực địa mới đây ở khu bảo tồn Phật Bình, tỉnh Thiểm Tây, Trung Quốc, kiểm lâm họ Lý và các chuyên gia bảo tồn đã ngỡ ngàng khi phát hiện một con gấu trúc lớn ăn xác trâu rừng Tây Tạng, hay còn gọi là linh ngưu. Dù tổ tiên là loài ăn tạp, nhưng gấu trúc ngày nay thường chỉ ăn tre. Vì vậy, nhóm chuyên gia bất ngờ khi thấy con gấu trúc hoang dã gặm xương của linh ngưu, dài hơn 30 cm. Con gấu đánh chén trong khoảng 10 phút, trước khi chậm rãi đi vào khu rừng trên sườn đồi và leo lên một cái cây lớn. Đây chỉ là lần thứ 2 gấu trúc được phát hiện ăn thịt ở khu bảo tồn Phục Bình. Được biết, tre chiếm tới 99% khẩu phần của gấu trúc hoang dã, chỉ trong một số trường hợp hiếm hoi chúng mới ăn thịt. Sun Quan Hui, nhà sinh vật học của Tổ chức Bảo vệ Động vật Thế giới, vào hôm Chủ nhật nói rằng, một lời giải thích hợp lý cho hành vi ăn thịt đột ngột này là con vật cần hấp thụ các chất dinh dưỡng khác mà cơ thể yêu cầu khi cần thiết. Vốn là loài ăn thịt, gấu trúc lớn từ lâu buộc phải chuyển sang chế độ ăn tre để thích nghi với sự thay đổi của khí hậu và môi trường sống. Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng hệ tiêu hóa của nó vẫn giữ nguyên những đặc điểm của loài ăn thịt, giống như tổ tiên của mình. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.